Chào các bạn, mình là Ngự Bình, tên mọi người thường gọi là Jolie. Mình sinh năm 1991. Sở thích của mình là nghe nhạc và ca hát. Mình đến với cuộc thi này là để muốn thử sức của mình trong lĩnh vực này. Xin các bạn ủng hộ.